Tiêu đề: Hành tinh lửa và chiến binh ánh sáng. 1. Mở đầu. Cảnh 1. Ngôi làng siêu nhân nhí. Trời sáng sớm, bầu trời trong lành. Các siêu nhân nhí, Sally, Ben, Mark và Mia đang chơi đùa vui vẻ trong ngôi làng. Mia phát hiện một luồng sáng lạ trên bầu trời. Đó là tín hiệu cấp cứu từ hành tinh lửa, nơi những sinh vật ánh sáng sống. Tín hiệu kêu gọi sự giúp đỡ vì một thế lực bóng tối đang tấn công hành tinh. Cảnh 2. Hội nghị khẩn cấp. Thầy trí tuệ, người dẫn dắt các siêu nhân nhí, thông báo: các con, hành tinh lửa là nguồn cung cấp ánh sáng và năng lượng cho nhiều hành tinh khác. Nếu bị phá hủy, bóng tối sẽ bao phủ khắp vũ trụ. Cả nhóm quyết định lên đường giải cứu, mang theo các vũ khí và kỹ năng đã được nâng cấp. 2. Cuộc phiêu lưu. Cảnh 3. Hành trình đến hành tinh lửa. Các siêu nhân nhí sử dụng phi thuyền ánh sáng tốc độ để bay đến hành tinh lửa. Trên đường, họ gặp một cơn bão không gian khổng lồ do thế lực bóng tối tạo ra. Cả nhóm hợp lực để thoát khỏi nguy hiểm. Cảnh 4. Đến hành tinh lửa. Hành tinh lửa rực rỡ trước đây giờ chìm trong bóng tối. Các siêu nhân nhí gặp thủ lĩnh ánh sáng, người đã bị suy yếu do năng lượng của họ bị hút cạn bởi tên trùm bóng tối Lost Shadow. Thủ lĩnh ánh sáng nói: chỉ có viên ngọc ánh sáng tại trung tâm hành tinh mới có thể đánh bại bóng tối, nhưng Lost Shadow đang canh giữ nó. 3. Đối đầu với Lost Shadow. Cảnh 5. Trận chiến tại ngôi đền ánh sáng. Các siêu nhân nhí tiến vào ngôi đền ánh sáng, nơi viên ngọc bị phong ấn. Họ phải vượt qua nhiều cạm bẫy và thử thách. Lost Shadow xuất hiện. Hắn là một nhân vật lạnh lùng, với sức mạnh bóng tối bao phủ. Cảnh 6. Hợp sức chống lại bóng tối. Mia dùng năng lực chữa lành để bảo vệ nhóm khỏi các đòn tấn công của Lost Shadow. Ben và Mark kết hợp sức mạnh để làm suy yếu lá chắn của hắn. Sally sử dụng khả năng siêu tốc để đánh lạc hướng, mở đường cho nhóm tiếp cận viên ngọc. 4. Cao trào. Cảnh 7. Kích hoạt ngọc ánh sáng. Khi nhóm đặt tay lên viên ngọc, nó phát ra ánh sáng mạnh mẽ, khiến bóng tối xung quanh tan biến. Lost Shadow cố gắng ngăn cản, nhưng Sally thuyết phục hắn rằng ánh sáng và bóng tối có thể cùng tồn tại mà không phải hủy diệt lẫn nhau. Bất ngờ, Lost Shadow do dự và tiết lộ hắn từng là một chiến binh ánh sáng, nhưng đã bị lòng tham dẫn lối. Cảnh 8. Sự tha thứ. Các siêu nhân nhí trao cơ hội cho Lost Shadow. Hắn nhận ra lỗi lầm và hợp sức để phục hồi ánh sáng cho hành tinh lửa. 5. Kết thúc. Cảnh 9. Hành tinh hồi sinh. Ánh sáng trở lại hành tinh lửa. Các cư dân ánh sáng vui mừng và cảm ơn siêu nhân nhí. Lost Shadow quyết định ở lại hành tinh lửa để chuộc lỗi và giúp bảo vệ nơi này. Cảnh 10. Trở về nhà. Các siêu nhân nhí quay về làng, mang theo bài học rằng lòng bao dung và sự đoàn kết có thể thay đổi tất cả. Bộ phim kết thúc với hình ảnh cả nhóm ngồi bên nhau, nhìn lên bầu trời đầy sao và mỉm cười. Thông điệp chính: sự đoàn kết và lòng bao dung có thể chiến thắng mọi thử thách. Ánh sáng và bóng tối không phải là kẻ thù, mà là hai phần cần thiết của cuộc sống.